Trong những ngày qua, chúng ta không có video nào trên channel Phân tích Game. Lý do có lẽ các bạn cũng biết, mình khá bận trong khoảng thời gian gần đây. Nhưng đừng lo, Phân tích Game vẫn luôn ở đây. Và khi có thời gian, chúng ta sẽ lại ngồi bên nhau để cùng nhau tìm hiểu về những bí ẩn của các... Hôm nay, chúng ta sẽ đi ngược lại quá khứ một chút. Về một tựa game đã cũ, mình đã hoàn thành nó từ rất lâu. Và ngay lúc đó mình cũng rất tò mò về cốt truyện của trò chơi này. Cho đến hôm nay, và trong video này, chúng ta sẽ làm điều đó. Và xin chào các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Ở video này, chúng ta sẽ cùng phân tích cốt truyện của tựa game Spooky Jumpscare Mansion. Phát triển bởi Lag Studio và ra mắt lần đầu trên Steam vào năm 2015 với tên gọi là Spooky House và đổi tên thành Spooky Jumpscare Mansion vào năm 2016 do vấn đề bản quyền. Bối cảnh trong trò chơi, theo như được mô tả, là về một tòa lâu đài cổ với mây đen bao phủ quanh năm, tọa lạc trên một ngọn đồi gần một ngôi làng nhỏ. Người dân trong làng và ngay cả những già làng đều không biết được rằng tòa lâu đài đã ở đó từ bao giờ. Vô số lời đồn về những âm thanh kinh dị và các cá thể ghê rợn lảng vảng xung quanh tòa lâu đài khiến cho không một ai dám đến gần nó. Câu chuyện bắt đầu khi người chơi, trong vai một nhà sử học, đã quyết định khám phá bí ẩn bên trong tòa lâu đài huyền bí. Bước vào bên trong lâu đài, nhà sử học gặp một hồn ma. Cô ta tên là Spooky và lâu đài này là nhà của cô. Spooky chủ động đề nghị nhà sử học hãy khám phá lâu đài, và tại căn phòng sâu nhất, bí ẩn về sự tồn tại của lâu đài sẽ được tiết lộ. Nhà sử học tiến sâu vào lâu đài và nhận ra nó là một hệ thống với vô số những căn phòng nối tiếp nhau. Càng đi sâu vào bên trong, lâu đài càng trở nên u tối. Những mảnh nhật ký rải rác của những người đã từng khám phá lâu đài trước đây, và tệ hơn là những sinh vật của bóng tối luôn tìm cách tấn công. Người chơi trong vai nhà sử học sẽ phải đi qua tổng cộng 1.000 căn phòng, và từ phòng thứ nhất cho đến phòng thứ 300, cứ mỗi 50 phòng, bạn sẽ bước vào một nơi được gọi là phòng an toàn. Tại đây, bạn sẽ có thể lưu lại phần chơi của mình, và từ phòng 300 trở đi, bạn sẽ phải vượt qua 100 phòng mới có thể đến được phòng an toàn. Với tông màu sáng và hình ảnh dễ thương, chắc hẳn các bạn sẽ chẳng thể nào nghĩ rằng Spooky Jumpscare Mansion là một tựa game kinh dị. Nhưng sau khi khám phá 1.000 căn phòng, mỗi người chơi sẽ có những suy nghĩ khác nhau về nó. Tại sao mình lại nói như vậy? Vì Spooky Jumpscare Mansion đem đến cho từng người những căn phòng khác nhau. Cụ thể ở đây ta có bản đồ của tòa lâu đài. Nhìn qua thì rõ ràng đây là một hệ thống mê cung và nó thay đổi liên tục. Điều đặc biệt hơn là những căn phòng không đơn thuần chỉ là những căn phòng bình thường, mà đôi khi chúng còn là những chiều không gian khác, nơi sinh sống của những sinh vật kỳ lạ, và tất cả đều được liên kết với nhau bởi những cánh cửa và nằm gọn bên trong tòa lâu đài. Nhà sử học còn tìm thấy một hệ thống các phòng thí nghiệm mang tên GL Lab. Các phòng thí nghiệm đều đã bỏ hoang, nhưng những mẫu vật đã từng bị nghiên cứu tại đây vẫn lang thang trong lâu đài. Sau khi hoàn tất 1.000 căn phòng, nhà sử học sẽ gặp lại Spooky trong một căn phòng giả lập, và tại đây, Spooky đưa ra thử thách cuối cùng. Nhà sử học phải chiến đấu với một quái vật, và sau khi đánh bại nó, sẽ có hai ending có thể xảy ra. Ending thứ nhất, Bad Ending. Nhà sử học sẽ nói chuyện với Spooky và trở thành quái vật lang thang trong lâu đài. Ending thứ hai, Dead Ending. Nhà sử học sẽ té chết ngay sau đó và trở thành một phần trong đội quân hồn ma của Spooky để hù dọa thế giới. Rất nhiều bí ẩn được đặt ra trong Spooky Jumpscare Mansion về sự tồn tại của tòa lâu đài. Spooky là ai và mục đích của cô ta là gì? Để trả lời những câu hỏi đó, ta sẽ đến với phần phân tích các thông tin của trò chơi. Dựa vào thông tin của phần mở đầu, ta biết rằng lâu đài của Spooky đã xuất hiện từ rất lâu. Lâu đến mức mà những cụ già trong ngôi làng gần đó cũng chẳng thể nhớ, nhưng đủ văn minh để có thể xây dựng một hệ thống các phòng thí nghiệm. Như bản đồ đã miêu tả, thì lâu đài của Spooky chứa đựng một chiều không gian. Chiều không gian này thay đổi liên tục, khiến nó vô tình trở thành một mê cung vô tận. Nhưng nếu phân loại các căn phòng, ta sẽ có hai loại chính. Loại thứ nhất là những căn phòng bình thường, và loại thứ hai là những căn phòng thí nghiệm của GL Lab. Dựa vào các thông tin trên, ta sẽ hiểu ra rằng tòa lâu đài của Spooky trước khi bị bỏ hoang đã từng là một cơ sở nghiên cứu. Có rất nhiều nhà khoa học đã làm việc tại đây. Họ lưu trữ và nghiên cứu các loại sinh vật kỳ lạ và sử dụng hệ điều hành CatDog để ghi lại dữ liệu. Theo như các dấu vết thì có lẽ những cá thể thí nghiệm đã thoát ra và giết tất cả các nhà khoa học. Câu hỏi đặt ra lúc này là mục đích tồn tại của GL Lab là gì? Trong một vài bản ghi chú của Spooky thì chính cô đã hợp tác với những nhà khoa học tại GL Lab để tạo ra các mẫu vật, và Spooky cũng là người thiết kế chúng. Mục đích của việc Spooky tạo ra các mẫu vật được tìm thấy trong một cỗ máy chơi game. Trong khoảng từ phòng 900 đến phòng 990, bạn sẽ bước vào một căn phòng thí nghiệm có một cái não nằm trong bể dung dịch. Tương tác với nó, bạn sẽ có mật mã là 1235. Đi tiếp đến tầm phòng 990 đến phòng 1000, bạn sẽ bước vào căn phòng đặc biệt.
với một dãy máy chơi game ở bên trái, đi đến chỗ chiếc máy chơi game màu đen cuối cùng và nhập mật mã 1235. Nó sẽ hiện ra những bức tranh kể về quá khứ của Spooky trước khi chết, và sau khi phân tích chúng, mình đã tìm ra nguyên nhân dẫn đến cái chết của Spooky. Quá khứ của Spooky là một cô bé dễ thương, nhưng vì dễ thương như vậy, trong những dịp Halloween, Spooky không thể dọa được bất kỳ ai. Và trong một ngày lễ Halloween, Spooky quyết định sử dụng pháo để hù dọa mọi người. Nhưng điều không may đã xảy ra khi Spooky đứng trước nhà của một cựu quân nhân. Tiếng nổ của pháo đã khiến người quân nhân kia bất ngờ vô tình bắn chết cô. Chính điều đó giúp ta hiểu được mục đích mà Spooky tạo ra các mẫu vật, chính là để hù dọa mọi người. Nếu phân tích kỹ hai ending, ta sẽ thấy chúng đều mang mục đích chung. Trong Dead Ending, Spooky cũng chiêu mộ linh hồn của nhà sử học để trở thành chỉ huy trong đội quân linh hồn của mình. Còn trong Bad Ending, nhà sử học trở thành một quái vật và lang thang trong lâu đài. Và chúng ta nhận ra rằng cả hai ending này đều hướng đến mục đích cuối cùng là nhà sử học trở thành một phần trong đội quân hù dọa của Spooky. Có lẽ bạn cũng đang suy nghĩ là tại sao không có good ending, thì thật ra có sự tồn tại của ending thứ ba trong trò chơi. Ending thứ ba này được kích hoạt bằng cách vào một cài đặt của game và chỉnh các tùy chọn Spaceman và Jumpscare thành off. Sau đó bạn đi hết 1000 căn phòng, thì ở phòng thứ 1000, Spooky với khuôn mặt buồn bã sẽ yêu cầu bạn rời khỏi lâu đài và về nhà bằng một hành lang. Trong lúc đi thì một dòng chữ chớp tắt sẽ xuất hiện và nó kể rằng người sử học sau khi rời khỏi lâu đài thì kể với mọi người trong làng rằng lâu đài này chẳng có gì bên trong, nhưng không ai tin anh ta cả, và thế tên nhà sử học vẫn sống. Trong bản DLC của trò chơi mang tên Karamari Hospital, ta sẽ tìm thấy hai bức thư được ghi bởi cha của Spooky. Bức thư thứ nhất là khẳng định lại cái chết của Spooky là do một quân nhân bị hội chứng PTSD, hay còn gọi là hội chứng căng thẳng sau chấn thương. Điều đó khiến cho người quân nhân nhạy cảm với tiếng pháo và vô tình bắn chết Spooky. Trong bức thư thứ hai, ta sẽ biết rằng cha của Spooky đã tạo ra một thiết bị gọi hồn để đưa linh hồn của Spooky trở lại cõi người sống, nhưng nó chỉ duy trì một khoảng thời gian ngắn. Sau đó, thiết bị này được thay thế bằng một thiết bị thứ hai. Nó không chỉ đưa linh hồn của Spooky trở lại, mà còn duy trì sự tồn tại của linh hồn vĩnh viễn. Nhưng ở cuối lá thư, người cha đã nói rằng việc đưa linh hồn Spooky trở lại là để ông có thể nhìn thấy Spooky một lần nữa, và sau đó ông sẽ tắt thiết bị để Spooky có thể trở lại thiên đàng. Và theo những gì chúng ta đã nhìn thấy, thì linh hồn của Spooky vẫn tồn tại trong lâu đài, nên chắc chắn rằng thiết bị gọi hồn chưa hề được tắt đi. Nó đưa ra giả thuyết rằng sau khi gọi hồn Spooky, cả gia đình họ quyết định sống với nhau cho đến khi cha mẹ của Spooky chết đi vì tuổi già, thì linh hồn của Spooky vẫn tồn tại và tiếp quản lâu đài. Điều này cũng dẫn đến manh mối, khẳng định cho việc ngay từ đầu toàn bộ GL Lab được điều hành bởi cha của Spooky, nên sau khi ông ta chết đi, Spooky tiếp quản phòng nghiên cứu và thực hiện việc tạo ra các mẫu vật. Trong một ghi chú của một thợ điện tại GL Lab, ta sẽ thấy rằng GL Lab là một cơ sở nghiên cứu rất rộng và có những khu vực bị cấm. Trong một đoạn ghi chú nhắc đến việc Spooky từng nói về thứ gì đó cần được bắt ra khỏi khu vực này. Trong những đoạn ghi chú sau đó, người thợ điện miêu tả rằng có gì đó đang ký sinh rất nhanh trên da của anh ta. Điều này đưa cho ta giả thuyết rằng thứ cần lấy ra khỏi khu vực cấm chính là mẫu vật số 10, và cũng là mẫu vật duy nhất có khả năng ký sinh. Spooky cho người vào sửa điện trong khu vực cấm, và vô tình những người thợ bị mẫu vật số 10 ký sinh và tấn công những nhân viên khác của GL Lab, dẫn đến việc toàn bộ nhân viên GL Lab biến mất. Vậy là chúng ta đã giải mã gần như tất cả những câu hỏi, nhưng còn một điều mà có lẽ những bạn đã từng chơi Spooky Jumpscare Mansion sẽ thắc mắc. Đó là về sự tồn tại của con mèo hồng trong lâu đài. Nếu các bạn để ý thì hệ thống dữ liệu của GL Lab tên là CatDot, và Cat có nghĩa là mèo. Rất có thể hệ thống này được đặt tên theo con vật mà Spooky yêu thích, hoặc nó là một phần gì đó của Spooky. Chúng ta biết rằng Spooky là một cô bé dễ thương, nhưng qua những hình vẽ, chúng ta sẽ nhận ra Spooky toát lên một sự cô đơn. Sự cô đơn dẫn con người đến trầm cảm và khiến cho họ tìm cách khoác lên những chiếc mặt nạ hoặc tự chọn cho mình một nhân vật nào đó để thoát khỏi thực tại. Có lẽ nó cũng rất trùng hợp với Spooky vì cô luôn muốn hù dọa mọi người, hoặc đơn giản là muốn người khác quan tâm đến mình. Theo giả thuyết của mình, con mèo hồng trong trò chơi chính là thực thể hóa nội tâm của Spooky, thứ mà cô luôn luôn muốn che giấu. Trong chế độ Endless của Spooky Jumpscare Mansion, chúng ta sẽ được gặp rất nhiều những quái vật kỳ lạ. Một vài trong số đó được thấy trong các trò chơi khác. Điều này xảy ra có thể chính là nhờ thiết bị gọi hồn mà cha của Spooky đã để lại trước đó. Như chúng ta đã biết, thiết bị gọi hồn này là cánh cổng giữa thế giới người chết và thế giới người sống, nhưng rất có khả năng nó cũng chính là cánh cổng thông giữa trái đất với các chiều không gian khác, dẫn đến việc các loài sinh vật ở những nơi khác luôn tràn vào lâu đài.
Điều đó vô tình biến lâu đài của Spooky trở thành một mê cung vô tận, tụ họp rất nhiều sinh vật từ các chiều không gian khác nhau. Và đó là giả thuyết của Photic Game cho cốt truyện đằng sau từ game Spooky Jumpscare Mansion. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nha. Và hãy nhớ, những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bấm lại một like, share và theo dõi cho Photic Game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.